Đoạn video đặc biệt này được ghi lại bên trong một ngôi nhà bỏ hoang lâu năm, được chia sẻ bởi một nhà điều tra. Không phải tự nhiên mà người ta gọi đây là video đặc biệt, bởi ẩn chứa bên trong nó là một sự việc khiến họ vô cùng bối rối. Alex, người trực tiếp điều tra về ngôi nhà, cho biết trước đó mình có nghe qua những câu chuyện kể về các hoạt động kỳ lạ vẫn đang xảy ra ở đây, nên vào một đêm anh đã một mình qua đêm bên trong ngôi nhà để tìm kiếm sự thật. Và đúng nửa đêm, những hoạt động thế này xảy ra. Vì một lý do nào đó, một tấm kính lớn trên tủ quần áo kia đột nhiên vỡ tung thành từng mảnh vụn. Alex nói rằng ban đầu nó chỉ phát ra những âm thanh như thể có ai đó gõ vào kính, nhưng rất nhanh tấm gương đã vỡ nát không lâu sau khi anh nghe thấy tiếng gõ lạ. Nhưng còn lạ hơn rất nhiều, bạn có thấy không? Ngay khi tấm gương vỡ vụn, đã có một thứ gì đó như thể một cái bóng đã bay nhanh từ trong tủ ra ngoài. Vì thứ này rất nhanh và gần như trong suốt, nên trong thời gian thực, Alex hoàn toàn không nhìn thấy nó. Chỉ sau khi xem và tô lại khoảnh khắc đặc biệt, anh mới nhận ra điểm đen bí ẩn này. Ngay sau khi sự việc xảy ra, anh đã cẩn thận từng bước đến gần cái tủ kiểm tra và thấy rằng bên trong hoàn toàn trống rỗng. Một số người hoàn toàn không tin những gì đã xảy ra. Họ đoán tất cả chỉ là một sản phẩm hoàn hảo do chính Alex dựng lên. Nếu vẫn giải thích do một thế lực nào đó gây ra thì càng đáng ngờ hơn, vì với họ không một thế lực nào có thể tác động vào thế giới vật lý một cách đầy bạo lực như vậy. Có thể vì mọi chuyện xảy ra theo đúng trình tự nên nó cho người ta cảm giác bị thuyết phục. Tuy nhiên một số khác lại cho rằng việc ngay sau khi kính vỡ xuất hiện một bóng đen bay nhanh ra ngoài không thể nào chỉ là sự trùng hợp. Họ cho rằng camera đã bắt được một bằng chứng cho thấy đó chính là thứ đèn tối đang ẩn mình bên trong ngôi nhà này. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Đây chỉ là một trò dàn dựng tinh vi bằng kỹ thuật hiện đại, hay thật sự có một điều gì đó bí ẩn đang ẩn mình bên trong ngôi nhà bỏ hoang này? Những ngày qua trên các trang mạng, nhóm kính đang chia sẻ một đoạn video về một cô gái có tên là Aria. Ban đầu những gì người ta thấy chỉ là hình ảnh của một cô gái đang hoảng loạn chỉ trong hành lang. Nhưng sau khi có được nhiều manh mối từ các nguồn video khác nhau, họ bắt đầu theo dõi kỹ hơn sự kiện này. Có thể sau khi xem qua đoạn video này, có bạn sẽ thắc mắc liệu Aria có an toàn không? Câu trả lời là có, vì chính cô ấy đã chia sẻ đoạn video này lên trang cá nhân và còn cho biết sở dĩ cô sợ hãi bỏ chạy là vì cô nghe thấy tiếng ai đó ngay sau lưng mình. Kể từ đây, mọi chuyện trở nên kỳ lạ hơn. Người xem đã chú ý đặc biệt đến câu nói của Aria, nhưng họ không thể tìm ra hay nhìn thấy có ai đang ở phía sau cô gái khi góc quay này được vô tình ghi lại. Cho đến khi Tony, người quản lý khách sạn, bổ sung thêm một vài góc quay lấy từ camera an ninh, người ta mới nhận thấy sự việc này phức tạp hơn họ nghĩ, vì dường như nó có liên quan đến những điều không thể giải thích. So here's video of that girl that posted, and I'm gonna let y'all know now, it gets really weird. It's like she acting like she's running from something or hiding from something, but there's literally nobody else in the frame. Like she tweaking. Yeah, it is weird. And the elevator door is not even closing. Like she playing hide and seek or something.
But look, this ain't even the craziest thing. Like now the elevator door is closed. This ain't even the craziest thing about this video though. I got like more video to show y'all, and it just gets super weird. So y'all just stay tuned. Vì một lý do nào đó cửa thang máy không đóng lại khi Aria bên trong, nhưng ngay khi cô ấy chạy ra, lập tức cửa thang máy đóng lại. Theo lời Tony nói, đây là điều chưa bao giờ xảy ra, vì anh là người sử dụng thang máy này nhiều hơn ai hết. Đó là điều không bình thường. Tony còn cho biết Aria đã rời khỏi khách sạn mà không làm thủ tục trả phòng. Có người nhìn thấy cô ấy như chạy trốn, nhanh chóng lên taxi mà không hề quay đầu lại. Nhưng kỳ lạ thay, không lâu sau khi cô gái rời đi, camera an ninh đã bắt được một khoảnh khắc khiến Tony vô cùng bàng hoàng. Xem nha. My hand is shaking. Right there. What is that? What the heck? Bro, that's a rock from that table right there. Those are stones and those in bowls right there by that table. And that one of them stones just fell on the floor. And there's no way that should happen because there's no wind in there. Wind ain't even gonna do that though. This is crazy, yo. Một viên đá từ bên trong cái bát trên bàn như tự rơi xuống hành lang, nơi Aria vừa chạy qua trước đó không lâu. Sự rời đi không rõ nguyên nhân của cô gái cũng không lạ bằng khi họ nhìn thấy cảnh tượng bừa bộn bên trong phòng cô ấy. It's like all my stuff is just left here. It's crazy. You said what? Don't get me on camera. No, this is ridiculous. What the heck is this doing in here? Yo, hold on, y'all. What is this in here? Hold this. Yo, y'all. This is crazy. Khi kiểm tra căn phòng, họ ngạc nhiên vì Aria đã bỏ lại tất cả đồ đạc của mình. Lúc này Tony bắt đầu kiểm tra kỹ lưỡng, đồng thời cũng ghi lại tất cả những gì mình đang thấy, và anh ta đã phát hiện ra thứ này. Anh ta giải thích sợi dây này giống như một dụng cụ dùng để mở khóa cửa từ bên ngoài. Đây là cách mà người lạ thường sử dụng để vào phòng ai đó mà không cần chìa khóa. Mọi chuyện dần rõ nét hơn khi Tony nhìn thấy dụng cụ tự chế này. Rất có thể đã có ai đó theo dõi Aria và cố tình làm cho cô gái sợ hãi rời đi, đến mức không kịp dọn hành lý. Nhưng sau đó Tony lại thắc mắc, nếu suy nghĩ đó không đúng thì liệu dụng cụ này có phải do Aria tự mang theo? Sẽ có lý hơn khi cho rằng cô ấy bị theo dõi và cố gắng chạy trốn khỏi ai đó. Vì đoán như vậy nên Tony đã xem lại thật kỹ các đoạn ghi hình trên camera. Chính lúc này anh ta đã phát hiện ra điều không ngờ. That's just the housekeeper down there. Right there. Right there. Right there. Right there. I don't know what that This was. is crazy. How do y'all explain that? Somebody explain that to me. Somebody explain this to me. Somebody explain to me what the hell that just was. Sự xuất hiện không rõ nguồn gốc này khiến cho câu chuyện trở nên kỳ lạ hơn rất nhiều. Cho dù cái bóng này có là gì đi chăng nữa thì nó cũng di chuyển rất nhanh. Tony nói rằng sau vài phút Aria rời đi thì cái bóng lạ xuất hiện, và mặc dù ở cuối hành lang lúc bấy giờ có một nhân viên, nhưng dĩ nhiên họ không biết có sự xuất hiện này.
Khi nhiều người xem đến đây, họ đoán có thể Aria đã nhìn thấy điều gì đó và đang cố tránh xa nó. Vì từ nhiều góc quay an ninh, họ có thể nhìn thấy được những thứ mà có lẽ từ góc nhìn của Aria, cô gái không thể thấy. Đến bây giờ người ta vẫn không biết chính xác chuyện gì đã xảy ra với cô gái. Những gì được ghi lại trên camera, họ đoán dường như đang có thứ gì đó bám theo cô gái. Và giống như hầu hết các video khác, video này vẫn là một câu hỏi lớn chưa có lời giải. Vào một đêm nọ, trong khi lái xe băng qua một ngọn đồi vắng, một người đàn ông người Úc có tên là Pami đã vô tình chạm trán với một người có vẻ bề ngoài khác lạ. Và tất cả diễn biến đêm đó, camera hành trình trên xe đã ghi lại thế này. This. Seen way too many f***ing horror movies for this shit. Hell. You're a psycho, mate. Không rõ nhằm mục đích gì, nhưng dáng người kia không hề di chuyển hoặc tránh sang một bên để xe Pami chạy qua. Anh ta nói ban đầu mình không để ý, nhưng khi xem lại khoảnh khắc chạm trán, anh nhận ra dường như dáng người kia có điều gì đó khác lạ. Chi tiết đầu tiên là gã này chỉ có một màu đen, đang từ trên xuống dưới. Và chi tiết kỳ lạ thứ hai, Pami nói rằng dù có xem kỹ đến đâu, anh vẫn không nhìn được phần đầu. Do mắt anh kém, hay bằng một cách nào đó người kia đã cố tình tạo ra hình ảnh đáng ngờ này. Anh không rõ, anh cũng không thể giải thích gì thêm. Đó cũng là lý do Pami chia sẻ đoạn video kỳ lạ lên trang cá nhân, với mục đích ai đó sẽ cho anh một đáp án khả thi nhất. Và sau một khoảng thời gian ngắn, đoạn video nhanh chóng thu hút rất nhiều sự hiếu kỳ. Một số người cho rằng hình dáng kia chỉ là một con mannequin, hoặc có thể là một hình nhân đã được ai đó đặt nó đứng bên đường như vậy, giống như một trò đùa mà thôi. Và để trông cho nó kỳ quái hơn, người ta đã tháo phần đầu đi, sơn lên thêm cho nó một lớp sơn màu đen, và không quên mặc thêm cho nó một bộ đồ tối màu tương tự. Số khác thì cho rằng hình dáng kia khó có thể chỉ là một trò đùa, bởi nếu là mannequin hay hình nhân, lẽ ra camera phải ghi lại rõ ràng các chi tiết đặc trưng. Thế nhưng trong video, vùng đầu lại hoàn toàn mờ tối, như thể đã bị che khuất bởi một yếu tố nào đó mà mắt thường không thể lý giải nổi. Điều khiến đoạn video này gây ra nhiều tranh luận chính là khi càng nhìn kỹ thì lại càng khó xác định một ai đó có vẻ bề ngoài khác lạ, hay đó chỉ là một hình nộm, một trò đùa không dành cho người yếu tâm lý. Nhưng theo bạn, hình ảnh đó rốt cuộc là gì? Trong khi cả nhà đang quay quần bên nhau trò chuyện vui vẻ, thì bất ngờ một sự việc không rõ nguyên nhân xảy ra trước mắt họ. Người chia sẻ video cho biết khi đó đứa con gái đang quay lại khoảnh khắc người cha của mình rap theo một bài hát của McDonald. Nhưng cũng chính lúc đó, điều kỳ lạ không thể giải thích này xảy ra. I'm telling you, stupid rap. I could do it. I think it was like 88, 89, maybe, I don't think it was 90, maybe 87, 88, 89. They had this record that was a square. It was from McDonald's, but they put it in the Columbus Dispatch. But anyway, it's like a piece of paper, but you put it on like a 33, and it had like the Big Mac song on it. And if you could recite it and go into the store, like the restaurant, and recite it, they give you free food or something. I still know the whole song. This has got to be the nerdiest I've ever heard in my entire life. Yeah. Go. Are you posting this? I'm gonna post it. Well, just a disclaimer, I'm fat and I don't give a shit. So Oh God. this out. Ready? 1, 2, 3. Big Mac McDLT, quarter pounder with some cheese, filet of fish, a hamburger, a cheeseburger, a Happy Meal, McNuggets, tasty golden French fries. Did you see that?
Are you kidding me right now? Một khoảnh khắc bình thường. Tuy nhiên, cái ly màu đỏ trên bàn trước mặt hai người đã đánh tan hoàn toàn khoảnh khắc hài hước trên. Ban đầu nó chỉ di chuyển nhẹ nhẹ như muốn gây sự chú ý với mọi người xung quanh. Cho đến khi họ đặc biệt để ý thì như thể mọi chuyện trở nên mạnh bạo hơn. Đoạn video thật sự khiến cho nhiều người không thể giải thích. Họ đã cố tìm ra điểm hở, như là có một sợi dây có thể đang cột vào cái ly và ai đó ngoài khung hình đang kéo nó. Bên cạnh đó có một số ý kiến cho rằng một luồng gió đến từ một cái quạt có thể đã khiến cái ly nhựa di chuyển như vậy. Nhưng có lẽ suy luận này không hợp lý, vì theo một số người nó đã di chuyển nhẹ nhẹ trước khi bung mạnh, ngay khi các thành viên trong gia đình đặc biệt chú ý đến nó, giống như đó là sự di chuyển có chủ đích. Với họ, những người tin vào siêu nhiên thì cho rằng rất có thể hiện tượng trên được tạo ra bởi một thế lực nào đó đang ẩn mình trong ngôi nhà của những người này, và sự việc xảy ra như muốn cho họ biết rằng luôn có sự hiện diện kỳ lạ ở đây. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Mọi chuyện diễn ra chỉ là ngẫu nhiên trong thế giới vật lý, là một trò đùa tinh vi, hay thật sự đang có điều gì đó nham hiểm hơn đang cố chứng minh bằng cách tác động này? Một chàng trai trẻ người Mỹ có tên là Maddie hiện đang sống bên trong một ngôi nhà cổ ở Memphis, Tennessee, đã trải qua một sự kiện mà với anh không thể giải thích. Anh ta cho biết ngôi nhà được xây cất vào năm 1859 và đối diện nó là một trung tâm pháp y nơi thường xuyên diễn ra các cuộc khám nghiệm. Vào một đêm Maddie ở nhà một mình, anh vô tình nhìn thấy có ai đó đứng bên ngoài ngay cửa chính. Chính xác hơn, anh ta chỉ nhìn thấy cái bóng của người đó in lên cửa mà thôi. Và đây là những gì anh ta đã quay lại. What in the actual hell? There's literally... Maddie nói rằng ban đầu khi nhìn thấy cái bóng, anh chỉ nghĩ đơn giản một người lạ nào đó đang đứng trước nhà mình, và như một cách để giải quyết vấn đề, anh đi ra mở cửa nhưng không thấy ai. We live in downtown Memphis, which means we're used to having a homeless population. Usually when it rains, we will have homeless people walk up on the porch, and it is sad, but we do have to ask them to leave because we're on a private property. Every time I have had to ask a homeless person to get off the porch, they've always been kind, sweet, or just listened. They're just like you and me. They're just in much rougher circumstances. I was perplexed in the video because I thought, I didn't pay attention to the light passing through the shadow. I was like, it's not raining. Why is someone on my front porch? I get that to a lot of you in your everyday lives, that's not a good call. And probably moving forward, I won't do that. But I've been in that situation multiple times and I just didn't think anything about it. Như bao người hoài nghi, Maddie đã tìm mọi cách để có thể vạch trần video của chính mình. Anh muốn biết chính xác mình đã nhìn thấy gì trước cửa nhà. The front of our house where somebody would be. For them to run, where would they have to hide? It goes straight out, guts out. This way, another commercial building, it juts out. They would also have to jump down into this drop of a fence and go that way. Anh ta cho biết mình đã sống ở đây 2 năm, nhưng chưa bao giờ nhìn thấy điều gì tương tự thứ này. Vậy rốt cuộc cái bóng mà anh ta nhìn thấy trong đêm hôm đó là gì? Có thể chỉ là một người qua đường, hoặc một người vô gia cư, hay là do ánh sáng từ một chiếc xe đi qua soi vào người đi đường. Và vì sự việc xảy ra đúng lúc Maddie mở cửa nên đã tạo ra hiện tượng trên, một sự trùng hợp xảy ra trong thời gian thực. Nhưng cũng có nhiều người cho rằng với vị trí đặc biệt của ngôi nhà nằm đối diện một trung tâm pháp y thì không loại trừ khả năng đây là một hiện tượng khó giải thích hơn. Nhưng còn bạn thì sao? Bạn có nghĩ cái bóng kỳ lạ có những đường nét khá rõ ràng này có liên quan gì đến trung tâm pháp y đối diện nhà Maddie không? Hay chỉ đơn giản là một người nào đó đứng trước cửa nhà nhưng đã rời đi ngay khi nhận ra sự chú ý?
Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.